Nhờ người mai mối qua đón em về đẹp tình lứa đôi, thêm hồng áo cưới nên lễ cao cầu mẹ cha sẽ vui. Dù mình nghèo nhưng sống sao trước chung lòng ta luôn có nhau. Đời này gian khó qua rồi từ giờ thôi lo buồn đau. Nhờ người mai mối qua đón em về đẹp tình lứa đôi, thêm hồng áo cưới nên lễ cao cầu mẹ cha sẽ vui. Dù mình nghèo nhưng sống sao trước chung lòng ta luôn có nhau. Đời này gian khó qua rồi từ giờ thôi lo buồn đau.
đang cùng nâng chén rượu vào môi. Vậy mà sao chưa thấy đâu bao mùa trăng không thấy cao trầu. Em mong chờ câu anh hứa mai này qua đông em mừng dâu. Rồi từng đêm lén nhìn nhau trao vài câu hỏi hàng âm đồng. Chẳng cần nhung gấm giàu sang thiếu gì đâu nơi anh tấm lòng. Đồng bằng sông nước mình này đâu có thua xa gì phố đô thành. Coi mà như có thương thì anh phải lo tính sao cho đành. Anh ơi nắng mưa dài dầu về nhà xin má đứa con dâu. Em thơ dây ân mình anh thôi cho đến khi ta bạc mai đầu. Mong sao tâm thân sẽ trao về người rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha xin cho
đồng nghĩa phù thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấm tim người trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng lòng bạc. Sẽ ân thiệp cười hồng, quà tư duyên đẹp hôn em chẳng lo chuyện trầu cao. Trời ban cho tình duyên dài chúng mình ta quyết lòng, tay cầm tay đính ước chân em bước như thiên thần. Ngày hai ta kết duyên bên vía trầu với mắm. Và điểm chung quy ngày hôm nay dáng ở trước cửa anh giàu rốt cũng là báo hiệu cho bà con gần xa được biết. Và ngày hôm nay gia đình của anh Văn Nguyên có tổ chức buổi lễ chung quy cô gái, và trước khi cô Vân xe qua thì họ tập nhà trai cũng có mang lễ lọc và quà để cái mắt họ tập nhà gái. Đó một đó là một điều vinh hạnh cho họ tập nhà gái hôm nay. Lễ và quà thì gồm có 10 mâm, trong đó 2 mâm lễ, 8 mâm quà. 8 mâm quà thì gồm có trà, bột bánh trái, trước thì cũng bà tổ tiên, sau thì hai họ dùng lấy thảo. Mong họ nhà gái chấp thuận nhận số lễ này. Và tôi cũng xin đại diện họ tập nhà gái đồng ý chấp nhận lễ của họ nhà trai trình biểu trên. Là một cái bông tai, hai cái kiềng, một cọng dây chuyền và hai chiếc vòng đeo tay, một tấm lắc. Và trong ngày vui trong đại hôm nay thì chú Gậy cũng có mang một cặp nhẫn cưới để trao cho cô dâu trong ngày cưới hôm nay. Cộng chung là hai cây vàng, trong đó một cây vàng 24K và một cây vàng 18K. Xin mời mẹ chú Gậy đem ra để cho hai họ cùng mình xem qua. Với em đi hết cả cuộc đời, trọn đời bên nhau như lời hứa. Dù cuộc sống mai này vất vả bao nhiêu, trọn đời tình nghĩa phù thế đến hết đời, tình vẫn như xưa. Cảm ơn em. Tình thương đó là tình phù thế.
cho anh. Tình thương đó là tình phú. Tháng 3 năm 2023, nhằm ngày 12 tháng 2 năm Quý Mão, là ngày lành tháng tốt hay còn gọi là ngày Song Thị Lâm Môn. Chính người này và gia đình của ông Nguyễn Văn Triều kết tình thông gia với ông Võ Văn Nguyên, thì hai gia đình đã dọn ra ngày này giờ này là ngày lành tháng tốt để cử hành hôn lễ cho chú rể Thanh Hồ sánh duyên cùng cô dâu Như Muội, chính thức nên duyên vợ chồng trăm hạnh phúc. Hai em tội nguyện ban đầu, nay thành tụ một bầu vũ lệ, đứng trang nghiêm kể lại công ơn, ơn có đáp ông bà quá tố. Hai em có bốn lễ cúi đầu, nhất lễ cúi đầu, cúi đầu, nhị lễ cúi đầu, tam lễ cúi đầu và tứ lễ cúi đầu. Sập của hai em cho phép hai em làm một lễ chung. Và con chim còn có ổ, làm người phải có tổ, có tông, có ông bà, cha mẹ, đó là nghĩa nhân. Hai em chuẩn bị ấn cần để đáp lễ chung phần thân tộc. Hai em cúi đầu chào đáp lễ mà lòng thành biết ơn cúi đầu ạ. Một chàng có thể chúc mừng ạ. Và cô chú rể cũng chúc cho ông. Nhìn lên này chú ơi, nhìn lên con chụp hình cái này chú ơi. Sao không ngủ được đâu. Và kính thưa thanh tộc Hai Hòa, hôm nay trời nhẹ mây cao, ở đây có cuộc vui nào vui hơn? Nhưng chúng ta cũng chợt nhớ công cha như Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước, ngời ngời biển Đông. Hôm nay nên vợ thành chồng thì không thể thiếu công ơn sinh thành. Không mà mẹ. Mẹ. Trầu cao đứng bên dương trầu, tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Cao lẽ đôi dây trầu, cao buồn buồn làm sao. Trầu là trầu thương cao, trầu ước mơ ngày sau. Cao ấy cao thương trầu, cao ước mơ tình đầu. Lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau. Cao ước mơ ban đầu, duyên nồng đừng buồn đau. Sao mặn mà duyên trầu còn quấn quýt bên nhau, trầu xanh bao nhiêu lá, tình cao thêm đậm đà. Cao ơi chung tình cùng trầu xanh bên nhau, đừng để duyên lơ là. Muôn đời tình hồng bên nhau mãi, trăm năm duyên tình đẹp trầu cao. Trầu mà trầu xa cao, trầu nhớ nhớ làm sao. Chúng tôi rất vui mừng được sự hội tập nhà gái đón tiếp một cách nồng nhiệt, tay bắt mặt mừng, tạo thuận lợi cho họ nhà trai chúng tôi làm hoàn thành trách nhiệm buổi lễ du quy ngày hôm nay. Đó là một tấm lòng và họ nhà trai chúng tôi rất vô cùng trân trọng. Thì qua cái phần điều hành hôn lễ của họ nhà gái đã xong, thì họ nhà trai chúng tôi xin trình cái lễ rước dâu và cũng như là cái lễ bái đường. Và ngay bây giờ tôi cũng xin đại diện họ tập nhà trai xin kính mời họ tập nhà gái đến họ tập nhà trai chúng tôi trước thì dự buổi lễ tân hôn, sau thì dự buổi tiệc chung vui đình để chúc cho hai em trăm năm hạnh phúc.
gái về nhà chồng thì cô dâu cũng từ giá ông bà bằng một lễ cúi đầu chào ạ. Xong thì cô chú nghĩ thì cô dâu thích giá về chồng cô dâu cũng từ giá ông bà cha mẹ bằng một lễ cúi đầu chào, một tràng pháo tay chúc mừng ạ. Và tôi cũng xin đại diện họ tộc nhà trai xin họ tộc nhà gái là họ tộc nhà trai với Phương rước dâu ạ. Tình em ơi thôi lần kiều quá giới anh, đời này được có bao lâu yêu
ma tính cái chuyện đầu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Sống cả cuộc đời, tâm ta luôn thanh cao, không ganh đua nơi ồn ào, tâm lặng như dòng nước yên, quên lời xanh quên muộn phiền. Tình ta luôn không xa khi mà ta chung một nhà, yêu đậm do ngày tháng qua, tục leo tranh cùng muôn hoa. Tâm ta luôn thanh cao, không ganh đua nơi ồn ào, tâm lặng như dòng nước yên, quên lời xanh quên muộn phiền. We'll be right back.
luôn thản nhiên mặc kệ hết sự đời bình yên, ta sống mặc kệ thời gian trôi. Về nơi đầu quê mình trồng rau nuôi cá, cuộc sống buông thả là bạn cùng câu ca. Bên cạnh muôn hoa ta xây nên mái nhà, túp lều nhỏ bé chỉ riêng mình đôi ta. Chỉ cần có em không cần thấy gì hết, mặc kệ đời kia cũng buông lời phán xét. Thì ta vẫn yêu nhiều không biết bét, đời mình hưởng lạc những ngày tháng qua không xa. Trốn nơi đầu quê ta mà là nghiêng như dòng nước, mặc kệ đời kia cứ chạy đua không dừng bước. Thả những vườn trái về ẩn bình trốn rừng sâu, hạnh phúc bây giờ chỉ có vẻ bên lâu. Hey. Bay đi khắp nơi, gạt đi mọi lo nghĩ, ta cùng phiêu du đất trời. Bên nhau đi muôn nơi, ta chẳng mang đến thói đời. Bình minh chào ngày mới, đêm ngủ say không nghĩ ngợi. Let's say đi em ơi, ta cùng về nơi xa xôi, nơi bình yên mình có đôi, an nhàn sống cả cuộc đời. Tâm ta luôn thanh cao, không ghen đua đai ồn ào. Tâm lặng như dòng nước yên, quên lời xanh quên muộn phiền. Gạt hết tất cả em ơi. Xa xôi, thời gian vẫn cứ em trôi và hạnh phúc sẽ mãi không xa vời. Bình yên quý lắm em ơi, lặng yên ấm áp bên tôi. Tự như nước vẫn em trôi và hạnh phúc sẽ mãi không xa vời. Lên xe đi em ơi, ta tìm về nơi xa xôi, nơi bình yên mình có đôi, an nhàn sống cả cuộc đời. Tâm ta luôn thanh cao, không ganh đua nơi ồn ào. Tâm lặng như dòng nước yên, quên lời danh quên muộn phiền. Lên xe đi em ơi, ta tìm về xa xôi, nơi bình yên mình có đời, an nhàn sống cả cuộc đời. Tâm ta luôn thanh cao, không canh đua nơi ồn ào. Tâm lặng như dòng nước yên, quên lời say quên muộn phiền. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng. Hôm nay là ngày 3 tháng 3 năm 2023, nhằm ngày 12 tháng 2 năm Quý Mão, là ngày lành tháng tốt hay còn gọi là ngày Song Thủy Lâm Môn. Chính vì này mà gia đình của ông Nguyễn Văn Triều và bà Nguyễn Thị Phượng, ngụ tại ấp 6 xã Khánh Lâm, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau, có long trọng tổ chức buổi lễ tân hôn cho con trai, đó là Tân Lan Nguyễn Thanh Hồ Úc Nam, sánh diện cùng Tân Lương Võ Như Muội thứ nữ, con của ông Võ Văn Nguyên và bà Nguyễn Thị Tiết, ngụ tại ấp 8 xã Khánh Bình Đông, huyện Cần Thơ, cùng tỉnh Cà Mau. Và trải qua một thời gian khá là dài thì cô dâu chú rể tìm hiểu nhau và yêu thương nhau, hai em không thể thích nhau được, chính vì lẽ đó hai em đến tới hôn nhân. Quý mong bà về đây kính giám và chúc phúc người hôm nay, chúc cho mối duyên duyên giữa hai họ Nguyễn Võ Võ đời đời rất chặt tình thôn gia, chúc đôi duyên trăm năm tình viên mãn, bàn đầu nghĩa phu thê. Mời chị Sáu Ba Sáu, mời chị Thượng Hương. Lễ cúi đầu, tam lễ cúi đầu và tứ lễ cúi đầu. Và con chim còn có ổ là người phải có tổ có tông, có ông bà cha mẹ đó là nghĩa nhân. Hay em chuẩn bị nhẫn cần để đáp lễ chúc phần thân tộc. Hay em cúi đầu chào đáp lễ và lòng thành biết ơn một chàng hết chúc mừng ạ. Ăn gì? Uống con một ly hay của mình vậy ta? Dạ. Của mình. Làm gì? Dạ. Đi nữa. Dạ.
Rồi cho mẹ ơi, mẹ ơi cười lên. Mời chào ai ơi, tụi con nè. Tôi kính thưa anh Hội Thọ thì cũng bằng mời ông bà cô chú bác chuyện gì đã xong. Hôm nay xin đẹp biết ơn thân niên chồng vợ cùng nhau trọn đời. Trai xinh gái đẹp sáng ngời, đẹp lòng đẹp dạ trọn đời thì chung. Chúc là đẹp mặt ông bà sau hạnh phúc một nhà ấm no. Bà chị cũng đi chúc mừng cho hai con trăm năm hạnh phúc là một càng hóa chúc mừng ạ. Chí phụ 10 ngày hai con hạnh phúc, chí phụ ngày 2 ngày phúc cho hai con. Vì con cha mẹ chống già, ơn sâu nghĩa nặng con đào giảm lên. Hôm nay hai nhà đi một, phương gia sắp sẽ nghĩa tình. Keo sơn gắn bó mặn mà bền lâu à. Chí mà hai phương bắt tay nhau à. Kể từ ngày hôm nay hai nhà đi một, phương gia sắp sẽ nghĩa tình. Keo sơn gắn bó mặn mà bền lâu. Thầy ngày vui rồi hả cháu, sáu không biết nói gì hơn, cháu chúc dạ. Cả 2600 năm hạnh phúc găng long đầu bạc nha. Dạ, con cảm ơn sáu. Ta đã gặp nhau, đó chính là duyên. Cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy. Duyên đã đẹp đôi thế, nợ cùng sẽ có thôi. Vậy thì hãy nắm tay, mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi, đừng nhiều nghĩ suy. Gặp được người hiểu nhau, môi sẽ luôn nở nụ cười. Hãy nắm chặt tay anh, ngay từ giây phút này. Ta sẽ đi với nhau, phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên, kiếp này chẳng có kiếp sau. Mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm, pháo hồng ngày mình kết đôi. Ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Duyên cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy. Duyên đã đẹp đôi thế, nợ cùng sẽ có thôi. Vậy thì hãy nắm tay, mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi, đừng nhiều nghĩ suy. Gặp được người hiểu nhau, môi sẽ luôn nở nụ cười. Hãy nắm chặt tay anh, ngay từ giây phút này. Ta sẽ đi với nhau, phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên, kiếp này chẳng có kiếp sau. Mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm, pháo hồng ngày mình kết đôi. Ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên, kiếp này chẳng có kiếp sau. Mình đừng lạc mất nhau nhé em. Oh,
Khiêm ơi. Sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng, yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay, đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi. Xây giấc mơ tuyệt vời, năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó
trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tin chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, một hai ba vô hết luôn. Kiều già ngựa ô, anh khớp nón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều già ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Bye.
hân hoan chào đón toàn thể quý vị khách quý có mặt buổi tiệc ngày hôm nay. Lời nói MC Hoàng Lây xin thay mặt chủ hôn họ nhà trai xin gửi đến các toàn thể quý vị khách quý một lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất ạ. Vì thế đôi bạn trẻ Thanh Hồ và Như Mùi tìm hiểu nhau và yêu thương nhau, hai em vượt qua mọi rào cản, vượt qua cung bậc đỉnh cao của tình yêu, hai tâm hồn, hai trái tim cùng hòa thành một. Vì thế mà bà thưa chúng ta cũng có câu nói rằng thế gian đẹp nhất mặt trời, cuộc sống đẹp nhất có người bình thương. Dù ai cho núi kim cương không bằng nhìn thấy người thương mỗi ngày. Niềm vui sâu sắc đợi chờ tháng năm mong đợi bây giờ là đây. Và không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, và ngay bây giờ chính là thời khắc đẹp nhất mà mọi người đang mong đợi. Quý vị hướng mắt về cổng qua cùng gặp gỡ đôi xinh đẹp nhất ngày hôm nay và hạnh phúc nhất ngày hôm nay, đó chính là chủ nhân cánh thiệp hồng, chú ghệ Thanh Hồ sánh viên cùng cô dâu Như Muội. Xin mời đôi hương Tân Lan và Tân Nương tiến về trung tâm sân khấu ạ. Cô dâu má đỏ môi hồng đi chung chú rể mình cài song hoa, cô dâu đầm thắm hết na đi bên chú rể hào hoa phong trần. Bộ quý vị nhìn thấy gái sắc trai tài thật xứng đôi. Bộ quý vị hôm nay là ngày vui của chú rể Thanh Hồ sánh viên cùng cô dâu Như Muội, thì quý vị khách quý không ngại đường xa xôi đây để chúc phúc cho gia đình và chúc mừng cho đôi bạn trẻ. Thì để đáp lại tấm chân tình, cô chú rể cũng có một lời chào và xin thay cho lời cảm ơn đến tất cả toàn thể quý vị khách quý ngày hôm nay. Và cô dâu chú ghệ nghiêm chỉnh một lời chào cúi đầu một chàng pháo tay quý vị. Và để hai em đẹp đôi hạnh phúc thì trong buổi tiệc ngày hôm nay hai em chạy qua hai phần nghi thức. Đó là phần nghi thức đầu tiên rót rượu sâm banh và các cánh hô thê chia ngọt sẽ bùi cho nhau. Và ông bà ta cũng có câu rằng quan khai thì phú quý giàu sang, rượu khai tình nghĩa thiếp chàng trăm năm. Và ngay bây giờ xin kính mời cô dâu chú rể kiến tháp rượu tình yêu và nó đã rượu sâm banh của mình góp trên tháp ly của tình yêu. Xin mời cô chú rể. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời ai, cho anh cuộc sống mới đầy ắp tiếng cười rộn vàng, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời ai, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Bây giờ MC Hoàng Lây sẽ thay mặt tất cả toàn thể quý vị khách quý ở đây cầu chúc cho cô dâu chú rể loan phụng hòa minh sắc tầm hảo hợp bạc đầu giai ngậu nghĩa phu thê, và cũng xin thay mặt gia đình xin thành cảm ơn tất cả toàn thể quý vị khách quý đã dành thời gian quý báu của mình đến dự buổi tiệc ngày hôm nay. Sự hiện diện tất cả toàn thể quý vị khách quý là niềm vinh hạnh cho gia đình chúng tôi, cũng là niềm vui niềm phúc của cô dâu chú rể. Một lần nữa thì xin thay mặt gia đình xin chúc tất cả toàn thể quý vị khách vui tươi, dùng bữa tiệc hết sức ngon miệng, và đặc biệt sẽ có một ngày thật đẹp, hạnh phúc, ấm áp bên người mình thân yêu. Và xin thành cảm ơn rất nhiều. Và để đáp lại tấm chân tình tất cả toàn thể quý vị khách quý ngày hôm nay thì chủ hôn họ nhà trai cùng cô dâu chú ghệ xin cúi đầu chào tất cả toàn thể quý vị khách quý bằng một lời chào trân trọng nhất ạ. Ly rượu mừng ngày hai con hạnh phúc, ly rượu này cha mẹ chúc phúc hai con, vì con cha mẹ chống già ơn sâu nghĩa nặng con nào dám quên. Mà anh chị cùng cạn ly chúc mừng cho hai con trăm năm hạnh phúc ạ. Quý vị cũng tặng cho chú hôn hỏi nhà trai một chàng hóa tại quý ơi. Và tiếp theo thì hai ly rượu cho bôi ạ. Xin mời cô chú ghệ. Và trước khi cô dâu chú ghệ cạn ly thì quý vị cũng bia góp vào ly sẵn sàng quý vị ạ. Quý vị bia góp vào ly sau ba tiếng điếm cho quý vị ạ. 1, 2, 3 chúc mừng ạ. Đẹp nhất trong đời ai, cho anh cuộc sống mới đầy ắp tiếng cười rộn vàng, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về. Mời em ta trong tay cùng các bạn thôi ạ. Cho anh nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời ai, dẫu vui buồn gian khó hết ta sẽ cố gắng vượt qua.
anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hay làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Và tiếp theo thì xin mời cô dâu cũng dứt ngay đó qua tình yêu để chú Ghệ được thức được làm cái bánh ngày hôm nay ạ. Và phần các bánh phu thê xong, quý vị cũng tặng cho cô dâu chú Ghệ một tràng pháo tay đấy quý vị ơi. MC Quận Lây thì muốn cho cô dâu chú Ghệ hôn nhau thì quý vị có đồng ý không ạ? Cô dâu chú Ghệ sẵn sàng, quý vị đồng ý không ạ? Đồng ý cho tràng pháo tay quý vị ơi. Và xin mời hai MC mặc vào nhau. Và hai tay của chú Ghệ đặt vào vòng eo của cô dâu, và hai tay của cô dâu đặt trên bờ vai chú Ghệ, một bờ vai vững chắc để cô dâu nương tựa suốt cả một cuộc đời. Và khi MC đứng thứ ba thì quý vị cũng cho một tràng pháo tay quý vị. Nụ hôn chất lượng cao. 1, 2, 3, vỗ tay quý vị. Và quý thị vị thì quý tình yêu thương ngày hôm được tôn vinh và cách giấy với nụ hôn vừa rồi của chú Ghệ hôn vào, đôi môi cô dâu khép lại chương trình ra mắt toàn thể quý vị khách quý ngày hôm nay. Và cũng xin thay mặt gia đình những người thực hiện chương trình Âm Thanh Ánh Sáng Thiên An xin chúc các toàn thể quý vị khách quý dùng bữa tiệc hết sức ngon miệng và xin thành cảm ơn các nhiều. Và lời nói sau cùng thì MC Hoàng Lây cùng cô dâu chú Ghệ xin chúc các toàn thể quý vị khách quý được nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Xin lễ phép kính chào ạ. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
biển Hà Nội. Trời trôi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
tình anh.